Con xin chào tất cả các thầy cô, con tên là Hoàng Minh Thu. Nhân ngày 20 tháng 11 là ngày Nhà giáo Việt Nam. Con xin chúc các thầy cô luôn mạnh khỏe, thành công và hạnh phúc. Sau đây con sẽ gửi các thầy cô một bản nhạc có tên là Bụi Phấn để tri ân các thầy cô ạ. Con mời các thầy cô nghe đàn con ạ. Con xin chào tạm biệt các thầy cô.